Và nếu như mà cái mối quan hệ không được 12 tháng và không chuẩn 12 tháng theo cái yêu cầu của di trú thì bạn nên làm gì để nộp được visa hôn nhân và visa bạn đời Úc? Xin chào các bạn, tên tôi là Hồ Thị Bích Hạnh, luật sư di trú của công ty luật di trú Úc IST. Ngày hôm nay Hạnh sẽ nói về đề tài mà rất nhiều khách hàng của Hạnh thường hỏi Hạnh, đó là sự khác biệt giữa cái việc đăng ký kết hôn và đăng ký bạn đời. Thì các bạn thân mến, theo luật di trú Úc thì nếu bạn đăng ký kết hôn hay đăng ký bạn đời thì bạn vẫn nộp đúng những cái loại hồ sơ visa, đó là visa hôn nhân bạn đời Úc. Thì cái visa hôn nhân bạn đời, mặc dù cái tên gọi hoặc là visa hôn nhân hoặc là visa bạn đời, nhưng mà cái con số và cái loại visa đó nó hoàn toàn giống nhau các bạn. Ví dụ bạn đang ở ngoài Úc, tức là bạn đang ở Việt Nam chẳng hạn, mà bạn đã đăng ký kết hôn hoặc đăng ký bạn đời với người là công dân thường trú nhân Úc, và bạn muốn nộp cái hồ sơ thì hồ sơ đó sẽ là visa 309. Và visa 309 đó, cho dù là bạn đăng ký kết hôn hay đăng ký bạn đời thì vẫn là cái loại visa 309 mà thôi. Và tiếp nữa là nếu bạn qua bên Úc, bạn đang ở Úc mà bạn nộp cái visa đó thì visa đó được gọi là visa 820. Và mặc dù bạn đăng ký kết hôn hay đăng ký bạn đời thì vẫn là hồ sơ số 820 mà thôi. Cho nên trên cơ bản là cái visa hôn nhân hay visa bạn đời đều không có sự khác biệt về con số nha các bạn. Cái visa hôn nhân nó khác visa bạn đời như thế nào thì chắc chắn là nó không khác, nhưng mà cái điều kiện khi bạn nộp đó thì là nó khác thôi. Là nó khác là khi mà bạn nộp thì bạn có đăng ký kết hôn hay là đăng ký bạn đời, hoặc là nếu mà mối quan hệ của bạn có thể chứng minh là ở chung với người kia từ 12 tháng trở lên thì bạn thậm chí còn không cần phải đăng ký bạn đời, bạn vẫn nộp được visa bạn đời nha các bạn. Thì các bạn có thể coi những cái video khác của Hạnh nói về cái chuyện là một mối quan hệ bạn đời là như thế nào, thì Hạnh đã từng nói qua nha các bạn. Thì bây giờ cái video clip này Hạnh muốn chia sẻ là cái việc là sự khác biệt của việc đăng ký kết hôn hay đăng ký bạn đời là nó khác biệt ở đâu, để giải thích cho những cái câu hỏi mà rất nhiều khách hàng của Hạnh hay hỏi Hạnh nha. Thì cái việc mà đăng ký kết hôn ví dụ như hai người cùng ở một cái, ví dụ như hai người đang ở Úc thì cái việc đăng ký kết hôn rất là dễ và đăng ký bạn đời rất là dễ. Cả hai chỉ cần tới cái chỗ cái service của cái nước Úc, và cái chỗ đó là chỗ thường cung cấp những tờ khai xanh hay là tờ khai xanh này, hay là thay đổi tên này, hay là cấp bằng lái xe này. Nơi đó chính là nơi mà mình có thể đăng ký kết hôn hay đăng ký bạn đời. Hoặc là nếu như đăng ký kết hôn thì có những cái người chứng hôn bên Úc họ giúp mình đăng ký kết hôn luôn, mình không cần ra cái chỗ của nhà nước nha, mình vẫn đăng ký kết hôn được. Thì những cái bạn nào qua Úc, bạn đó chắc chắn là tìm hiểu, bạn đó sẽ hiểu liền. Còn cái việc bây giờ mình phân biệt được là đăng ký kết hôn khác với đăng ký bạn đời như thế nào, tức là cái tiến trình thì Hạnh sẽ nói Thì nếu như hai người cùng ở một nơi thì rất là dễ, nhất là ở bên Úc thì thủ tục không rắc rối, chỉ cần dẫn nhau ra đem những cái tờ giấy ID, tức là những tờ giấy về bản thân mình và chứng minh rằng là hai người không có sự ràng buộc nào khác, tức là hai người đang là không có một mối quan hệ nào khác, hai người không đang dính cái tờ kết hôn với người nào khác, thì bạn có thể đăng ký kết hôn hay đăng ký bạn đời và thủ tục rất là dễ, nhanh gọn nhẹ. Rồi, nếu như mà tờ đăng ký kết hôn hay đăng ký bạn đời nó diễn ra khi mà một người thì đang ở Úc, ví dụ người thường trú nhân hoặc công dân Úc đang ở Úc và mình thì đang ở Việt Nam, thì cái sự khác biệt là như thế nào? Sự khác biệt đó là nếu như muốn đăng ký kết hôn thì người bên Úc chắc chắn phải về Việt Nam. Phải về Việt Nam để làm xong thủ tục về công hàm không cản trở kết hôn với tại lãnh sứ quán Úc, lãnh sứ quán Úc hay đại sứ quán Úc ở Việt Nam. Xong cái tờ đó rồi thì người đó mới có quyền đi đăng ký kết hôn với người Việt Nam, vì đó là theo cái luật Việt Nam. Khi về Việt Nam đăng ký kết hôn thì sẽ phải tuân theo pháp luật Việt Nam, và người bên pháp luật Việt Nam yêu cầu người bên Úc phải chứng minh là người bên Úc không có mối quan hệ nào khác đó, và bạn sẽ chắc chắn người bên Úc phải về Việt Nam để làm thủ tục đăng ký kết hôn với người Việt Nam. Rồi tiếp, đăng ký kết hôn mà nếu như diễn ra tại Úc thì cũng như vậy, hai người phải ở cùng với nhau tại nước Úc đó thì mới đăng ký kết hôn với nhau ở trên nước Úc đó. Rồi còn đăng ký bạn đời thì khi mà mình ở bên Úc cùng nhau, mình ra với nhau ở cái chỗ mà làm cái chỗ đăng ký bạn đời đó, chỗ đó họ thấy rằng là mình rõ ràng là ở với nhau, miễn sao một trong hai người là nhất quyết là ở cái tiểu bang đó thì mình mới được đăng ký bạn đời ở tiểu bang đó ha. Còn đăng ký
bạn đời khi mà hai người một người ở Việt Nam, một người ở Úc, thì mình phải để ý nữa nha. Thì chắc hai người đó không cần phải ở chung với nhau, tức là một người đang ở Việt Nam mà và một người đang ở bên Úc mà, đúng không? Thì hai người đó có quyền đăng ký bạn đời online. Đó, hai người có quyền đăng ký bạn đời online, nhưng có cái sự khác biệt ở đây là bởi vì theo luật Úc á, và từng tiểu bang họ quy định về cái chuyện đăng ký bạn đời, thì tiểu bang nào cho phép đăng ký bạn đời thì cái bên phía di trú á, mới chấp nhận, và phía di trú có chấp nhận những tiểu bang nào được đăng ký bạn đời và những tiểu bang nào đăng ký bạn đời mà di trú không chấp nhận nha các bạn phải lưu ý nha. Thì ở tiểu bang New South Wales, tiểu bang Victoria và tiểu bang South Australia và tiểu bang Queensland, 4 tiểu bang này là chấp nhận cho bạn đăng ký bạn đời. Khi bạn đăng ký bạn đời, bạn có thể ở hai nơi, và cái tiến trình làm đăng ký bạn đời từng cái tiểu bang đó sẽ có những yêu cầu khác biệt. Tuy nhiên cái chung là họ vẫn cho hai người ở hai nước khác nhau, miễn sao một người trong số hai người đó, cái người mà đang ở Úc đó, là phải ở đúng cái tiểu bang mà cái tiểu bang đó cho phép đăng ký bạn đời, và cái việc cho phép đăng ký bạn đời đó được Bộ Di trú Úc chấp thuận nữa nha các bạn. Đó, Hạnh nói rồi, một mối quan hệ nếu mà bạn về Việt Nam rất là thường xuyên, giống như người Úc về Việt Nam thường xuyên, và mối quan hệ đó có thể chứng minh được là trên 12 tháng, từ 12 tháng trở lên, bạn cũng không cần phải đăng ký kết hôn, bạn cũng không cần đăng ký bạn đời, bạn vẫn có thể nộp hồ sơ. Nếu như mình chứng minh mối quan hệ bạn đời không đủ 12 tháng, hoặc là cái 12 tháng không đủ giấy tờ, thì người ta vẫn không công nhận là mối quan hệ đó là mối quan hệ bạn đời các bạn. Tại vì cho nên là nếu như mà không đủ chuẩn cái 12 tháng sống chung để chứng, thì người ta vẫn rất như thường, người ta vẫn không chấp nhận đó là một mối quan hệ bạn đời. Và Hạnh đã từng làm qua những cái visa là có một cái ông Tây đó, ổng về Việt Nam sinh sống làm việc và rất là lâu, cả 5-7 năm với cái người bạn đời của ổng. Nhưng mà cái 2 năm cuối cùng ổng lại về Úc vì ổng mở cái business, cho nên rồi cha mẹ của ổng ở châu Âu mất, cho nên ổng qua bên châu Âu, ổng ở mấy tháng, xong rồi ổng về lại Úc để ổng lo cái business của ổng, cái kinh doanh của ổng. Và cái năm cuối cùng là ổng không hề về thăm cái người bạn đời của mình ở Việt Nam, và ổng đi gặp một cái ông Tây khác là luật sư hay agent gì đó, xong rồi nộp cho ổng một cái visa bạn đời và ổng rớt. Xong rồi tới gặp Hạnh đó, thì Hạnh biết cái lý do là rất là đơn giản. Cho dù bạn có quen nhau 10 năm, 20 năm, mà cái năm cuối cùng, bởi vì yêu cầu đó là ít nhất cái 12 tháng trước khi bạn nộp visa, từ cái ngày bạn nộp visa lui 12 tháng, trong 12 tháng đó bạn phải chứng minh trong 12 tháng đó là một mối quan hệ bạn đời, nếu bạn không có đi đăng ký bạn đời. Còn nếu bạn cảm giác cái hồ sơ đó nó rất là yếu, thì bạn cứ đăng ký bạn đời, đăng ký cái tờ đăng ký bạn đời, thì nó sẽ không yêu cầu bạn phải chứng minh cái 12 tháng bạn đời. Còn nếu như bạn không đăng ký bạn đời, bạn phải chứng minh cái mối quan hệ đó là 12 tháng trở lên, và cái bằng chứng nó phải rất là chuẩn, cái gọi là bạn đời. Thì cái tên gọi đăng ký kết hôn, gọi là visa bạn đời hay visa hôn nhân, nó đều có ý nghĩa giống nhau trong cái việc xét duyệt của nhân viên di trú Úc. Cho nên là hy vọng cái video clip này có thể giải thích cho các bạn cái sự khác biệt giữa cái đăng ký bạn đời và đăng ký hôn nhân. Và xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe, và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.